Thẩm Xuân Linh cuối cùng cũng đã dọn vào nhà mới. Thẩm Thục Vân cũng đã được dùng nhà vệ sinh mới rồi. Đồng thời cũng đã đến mùa bận rộn nhất của người dân trong thôn. Thu hoạch vụ mùa. Quế Phương à, cháu gái lớn của bà đã 17 tuổi rồi. Bà và ông nhà sao vẫn chưa sắp xếp cho Thục Vân? Đi xem mắt đi thôi. Con gái ấy mà, phải gả đi sớm mới tốt. Nếu qua 18 tuổi mà vẫn chưa gả đi, không phải sẽ thành gái già sao? Thẩm Thục Vân ở cái tuổi này mà chưa gả chồng. Cũng không ít người dỉ tai Thẩm Lão Thái về chuyện này. Có những người nói lời khó nghe, đều bị Thẩm Lão Thái mắng đuổi về hết. Trần Đại Nương là thật lòng muốn tốt cho Thẩm Thục Vân, nên mới nói thêm vài câu. Cục cưng nhà tôi mới có 17, chứ có phải 71 đâu. Gấp cái gì chứ, cứ nhìn điều kiện của cục cưng nhà tôi xem. Cho dù 37 tuổi mới lấy chồng cũng có người tranh nhau cưới. À hả, và lại, cục cưng nhà tôi không định gả đi đâu. Tôi và ông nhà định tìm rể ở rể cho con bé đấy. Lời này vừa thốt ra, những người xung quanh liền xôn xao, bàn tán không ngớt. Quế Phương, bà nói cái gì cơ? Tìm rể ở rể á? Ôi trời Quế Phương, bà không nói đùa đấy chứ? Thật sự muốn tìm rể ở rể cho con bé Thục Vân sao? Bà già này lừa các bà làm gì chứ? Nhà lão tớ chỉ có mỗi cục cưng là mầm non duy nhất thôi. Để nó gả sang nhà khác làm người hầu cho người ta sao? Chúng tôi không nỡ, nên sẽ tìm rể ở rể cho cục cưng. Cục cưng nhà tôi không cần gả đi nhà khác chịu uất ức, mà còn có thể nối dõi tông đường cho nhà lão tứ nữa. Xem hai thân già nhà người ta kia, đúng là người thương cháu gái nhất trong vùng này rồi. Chưa từng thấy ai thương cháu gái đến thế. Quế Phương, chúng tôi biết bà thương con bé Thục Vân, nhưng có thương đến mấy, các bà cũng không thể không cho cháu gái gả đi chứ. Làm gì có con gái nhà ai lại không lấy chồng. Tin rể ở rể đâu có dễ dàng gì. Bà nói cái lời gì thế? Người ta là ông bà nội ruột, lẽ nào lại làm hại con bé Thục Vân sao? Các bà đừng có lo bỏ trắng răng nữa. Con bé Thục Vân người ta ưu tú lắm đấy. Không chỉ khỏe mạnh, mà còn có công việc chính thức trên huyện nữa. Đãi ngộ lại tốt, lại còn gần nhà. Công việc tốt thế này, người khác có muốn ghen tị cũng chẳng được đâu. Chẳng lẽ còn phải lo không tìm được người tử tế sao? Đúng thế, giá mà đại hồ tử nhà tôi cũng tìm được công việc tốt như Thục Vân thì hay biết mấy. Chuyện đó có gì khó đâu. Mấy hôm trước tôi vừa giúp người ta tìm được việc xong. Thật hả? Bà cũng dành mấy chuyện này sao? Tất nhiên rồi. Bà không đi nghe ngóng xem. Người trong thôn muốn tìm việc đều qua hỏi tôi cả đấy. Mấy mánh khóe tìm việc tôi đã nắm rõ trong lòng bàn tay rồi. Vậy bà mau kể tôi nghe chút đi. Muốn có việc tốt, cứ lên 58 đồng thành là tìm được việc nhanh nhất. Nền tảng này đã được xác thực thực tế. Công việc phục vụ cực kỳ nhiều, vừa đảm bảo lại vừa an tâm. Thật sự dùng tốt thế sao? Tất nhiên rồi, còn có thể phỏng vấn ai nữa. Vừa nhắn tin vừa tìm việc, hiệu quả cực cao. Quá 24 giờ không phản hồi, nền tảng sẽ bồi thường trực tiếp. Tìm được việc rồi, còn có thể liên hệ chủ nhà thuê phòng, rất tiện lợi. Mọi sự đều thuận. Cách của 58 đồng thành này không tệ nha. Lát nữa về tôi sẽ báo tin vui này cho đại hồ tử nhà tôi. Mẹ, chị cả có thể kén rể. Vậy sau này con đủ tuổi rồi, con cũng được kén rể đúng không? Lại nói bậy rồi, chuyện của chị con mà con cũng đòi xen vào à? Đi đi, ra chỗ khác chơi. Ở một diễn biến khác, Thẩm Thục Vân vẫn chưa hề biết mình đã trở thành nhân vật tiêu điểm của Thẩm gia bá. Cô đang bận rộn nấu cơm trưa ở nhà, lấy từ trong không gian ra một con thỏ, chuẩn bị làm món thịt thỏ cay tê. Thục Vân, cháu làm món gì mà thơm thế? Nhị cô, cháu làm thịt thỏ cay tê ạ. Sau này cứ để cháu nấu cơm cho. Mọi người làm lụng vất vả cả ngày rồi. Cha định lên núi à? Ừ, cha đi dạo một vòng. Có con thỏ cổ một cái đâm sầm vào chân cha. Cha liền bắt sống nó luôn. Vận may của cháu gái lớn nhà ta đúng là không ai bằng. Đây là cơm trắng phải không? Ôi chao, thịt thỏ cay tê phải ăn cùng cơm trắng mới đúng bài. Mọi người làm việc vất vả như vậy, phải ăn uống tử tế một chút. Ha ha ha, cơm trắng này con còn cho thêm nước linh tuyền vào nấu đấy. Ăn xong chắc chắn sẽ tràn đầy năng lượng. Sau khi ăn cơm trưa xong, các bà nhà họ Thẩm tiếp tục ra ngoài làm việc. Thẩm Thục Vân mang theo chim phi long đi tới ruộng lúa mạch dưới chân núi.
Thẩm Thục Vân nhìn quanh, thấy chỉ có ông ngoại, bà ngoại Lương và Thao Thao ở đó. Ba người đang ngồi dưới gốc cây đại thụ gặm màn thầu bột đen. Ông ngoại, bà ngoại Lương, con mang đồ ăn tới cho mọi người đây. Thẩm Thục Vân vừa mở hộp cơm đựng đầy cơm trắng và thịt thỏ ra. Nước miếng của bé Thao Thao đã không kìm được mà chảy ròng ròng từ khóe miệng. Thịt là thịt, cả cơm trắng nữa. Dương Chấn và Lương Quân cẩn thận quan sát xung quanh. Trong lòng khẽ thở phào nhẹ nhõm. Mặc kệ họ đã nói bao nhiêu lần bảo cháu ngoại đừng có tới đây. Cháu ngoại ngoài miệng thì vâng dạ, nhưng lần sau vẫn cứ tới. Ông ngoại, mọi người mau ăn đi. Con ăn no rồi mới tới đây mà. Nào Thao Thao, ăn cái đùi thỏ lớn này đi. Nhìn cháu trai vẻ mặt mãn nguyện gặm đùi thỏ. Lương Quân sống mũi cay cay. Ba và chồng suốt ngày bận rộn nghiên cứu, nghĩ rằng đợi làm xong công trình nghiên cứu trong tay, họ có thể về nhà bầu bạn với đứa cháu nhỏ. Nhưng cái họ đợi được lại là tin tức bị đi cải tạo. Sợ có người đi ngang qua đây, thấy cháu ngoại ở cùng một chỗ với họ. Dương Chấn và Lương Quân nhanh chóng ăn hết cơm trong hộp, thúc giục Thẩm Thục Vân rời đi. Con à, tụi ta ăn no rồi, trời nắng lắm. Con mau về nhà đi thôi. Ông ngoại, bà ngoại Lương, Thao Thao ở đây bị nắng quá. Để con dẫn em ấy lên núi trời nhé. Không được, mộ nhỡ bị người khác nhìn thấy thì sao? Giờ này mọi người đều đang làm việc trên đồng cả rồi. Ngay cả trẻ con cũng bị gọi ra sân phơi thóc hết rồi. Sẽ không có ai lên núi đâu. Ông nội, bà nội, cháu muốn lên núi chơi một lát. Được rồi, nhưng nếu thấy có người thì nhất định phải giữ khoảng cách với chị nhé. Biết chưa, nhìn bóng họ đi xa dần. Lúc này Lương Quân mới bắt đầu thút thít khóc. Con bé Thục Vân này giống con gái chúng ta thật. Tâm địa lương thiện, lại còn thông minh hơn người. Có lẽ chúng ta có thể giao việc đó cho con bé. Anh, không được đâu. Chúng ta đã nợ con bé quá nhiều rồi. Tuyệt đối không thể để con bé rơi vào nguy hiểm được. Thẩm Thục Vân đưa Thao Thao đến khu rừng núi mà cô thường hay tới chơi. Nhóc con này chưa bao giờ được lên núi, nên nhìn đâu cũng thấy tò mò. Thao Thao, em ăn cái này trước đi. Ăn xong rồi hãy đi chơi. Nho trồng trong không gian của Thẩm Thục Vân vừa to vừa ngọt. Thao Thao rất thích ăn loại nho này. Thao Thao, sao em lại cùng ông bà nội đến đây? Còn bố mẹ em đâu? Có một nhóm người xấu đến nhà em lục lọi đồ đạc, tìm thấy một bức thư. Sau đó em và ông bà nội bị bọn họ bắt đi, rồi đưa đến nơi này. Em cũng không biết bố mẹ đang ở đâu nữa. Vậy em có hỏi ông bà nội không? Em có hỏi rồi, nhưng ông bà nội cũng không biết bố mẹ ở đâu. Có vài lần ông bà nhắc đến bố mẹ rồi đều khóc. Xem ra tình cảnh của họ còn tồi tệ hơn những gì cô nghĩ. Thẩm Thục Vân tiếp tục hỏi thêm vài câu nữa, nhưng vì không hỏi thêm được gì nên Thẩm Thục Vân cũng thôi không hỏi nữa. Thao Thao, những lời chị vừa hỏi em là bí mật của chúng mình nhé. Em đừng nói cho ông bà nội biết nhé, được không? Vâng ạ, Thao Thao sẽ không nói cho ai biết đâu. Ngoan lắm, gà rừng sắp nướng xong rồi đây. Chúng ta ăn xong rồi xuống núi thôi, ha ha ha.